Xin chào tất cả các bạn nhé. Những bạn nào mà đang dùng iPhone, chắc hẳn các bạn không còn xa lạ gì đối với các cái phím tắt ở trên điện thoại iPhone nữa. Và trong những số đó thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn top những cái phím tắt cực kỳ hữu ích khi các bạn sử dụng điện thoại iPhone nhé. Những bạn nào mà chưa biết những cái phím tắt hay này thì các bạn cùng theo dõi nhé. Phím tắt đầu tiên mình muốn giới thiệu đến cho các bạn đó là cái phím tắt bật tắt nhanh hệ thống. Đây gồm tất cả những công cụ này. Mình sẽ lấy cho bạn một ví dụ. Mình lấy ví dụ như các bạn đang dùng Bluetooth chẳng hạn, mà các bạn muốn tắt đi. Cái thao tác này nó chỉ tắt tạm thời thôi. Còn ở ngoài trung tâm điều khiển này, còn ví dụ như các bạn vào trong mục cài đặt này, đấy, các bạn vào chọn mục Bluetooth này, thì các bạn thấy là Bluetooth nó vẫn còn chưa được tắt triệt để nhé. Các bạn nhìn này, nó vẫn còn bật như thế này nhé. Đó, mặc dù ở ngoài các bạn đã tắt như thế này. Đó, và một số cái cài đặt khác nữa thì hôm nay mình giới thiệu cho các bạn một cái phím tắt, đó là cái phím tắt bật tắt nhanh hệ thống. Đấy, thì cái phím tắt này thì khi mà các bạn cài vào, các bạn sử dụng thì mặc dù các bạn đã tắt ở ngoài rồi như mình vừa cho bạn xem, nhưng nó vẫn còn ở trong phần cài đặt, nó vẫn chưa tắt. Khi các bạn sử dụng một thiết bị khác Bluetooth cũng như là Wi-Fi thì nó vẫn kết nối lại bình thường, nó không tắt triệt để nhé. Và để tắt triệt để thì các bạn sử dụng phím tắt này cho mình. Ví dụ như mình muốn tắt Bluetooth chẳng hạn thì các bạn chọn vào Bluetooth này, đấy, tắt nhá. Đấy, ví dụ bây giờ mình vuốt xuống này, đấy, cái Bluetooth ở bên ngoài mà trung tâm điều khiển này thì nó đã tắt hẳn. Và các bạn vào trong mục Bluetooth ở máy, nó cũng đã tắt hẳn nhá, nó không còn hiển thị những cái thiết bị mà các bạn đã kết nối nữa. Tất cả những cái phím tắt mà mình giới thiệu ở trong video này thì các bạn hãy vào cho mình cái trang web bất kỳ trên Safari chẳng hạn, các bạn gõ cho mình phím tắt.vn nhé. Sau đó thì các bạn đây chính là giao diện của cái trang phím tắt, và các bạn muốn tìm cái phím tắt nào thì các bạn chọn cho mình cái ô tìm kiếm ở phía dưới phím tắt này. Mình lấy ví dụ như mình chọn là cái phím tắt là bật tắt nhanh hệ thống chẳng hạn nhé. Đấy, bật tắt này, nhanh là hệ thống nhé, hệ thống này. Rồi các bạn chọn tìm này. Đấy, thì đây chính là cái phím tắt mà mình vừa giới thiệu cho các bạn nhé. Các bạn chỉ việc chọn vào, các bạn chọn tải về thôi, các bạn nhấn vào cái phím tắt đó và các bạn thêm phím tắt vào ứng dụng phím tắt. Những cái phím tắt khác thì các bạn cũng thực hiện tương tự. Đây, cái phím tắt bật tắt nhanh hệ thống đây mình đã sử dụng và mình thêm vào phím tắt trong ứng dụng phím tắt rồi. Thì để đưa ra màn hình chính thì các bạn sẽ vào cái phím tắt này, tất cả phím tắt nhé. Các bạn chọn vào dấu 3 chấm ở đây. Đấy. Và ở đây nó sẽ còn một số những cái tính năng nữa. Ví dụ như các bạn muốn sử dụng cài những cái tính năng nào thì các bạn chọn, hoặc là các bạn chọn tất cả như này thì nó hiển thị tất cả như này nhé. Bạn nào mà không muốn dùng tính năng nào thì các bạn sẽ chọn dấu trừ ở phía đây này, chọn dấu trừ phía đầu này, hoặc các bạn chọn xóa nhé. Đấy, các bạn chọn trừ đi để xóa. Đây này, mình ví dụ như chọn này, này, hoặc là chọn ở đây này. Đấy, các bạn chọn là xóa nhé. Này, chữ xóa ở đây này. Ok, và nó sẽ xóa cái tác vụ ở trong cái phần phím tắt này của các bạn nhé. Rồi, để thêm ra màn hình chính thì các bạn sẽ nhìn trên cái phần là bật tắt hệ thống này. Đó, các bạn sẽ có cái phần mũi tên đây nhé, các bạn chọn vào. Nó sẽ có cái phần là thêm vào màn hình chính thì các bạn chọn vào là. Rồi, cái phím tắt thứ hai mà mình giới thiệu đến cho các bạn đó là cái phím tắt công cụ kiểm tra iPhone. Thì cái phím tắt này ấy, mình thấy là nó cực kỳ hữu ích khi các bạn sử dụng trong quá trình các bạn, ví dụ như các bạn muốn mua một cái điện thoại cũ mà các bạn không biết test, hoặc là các bạn không có thời gian test, thì đây chính là cái phím tắt giúp cho các bạn test nhanh những cái tính năng ở trên điện thoại iPhone mà các bạn có thể biết được nó là nó lỗi hay nó còn hoạt động bình thường, hoạt động tốt hay không tốt nhé. Mình lấy ví dụ như đây chính là phím tắt cài, thì các bạn cũng thực hiện tương tự như phím tắt đầu nhé. Ở đây thì có rất nhiều những cái công cụ để các bạn kiểm tra, ví dụ như là tắt menu này, test cam trước này, hoặc là test cam sau này, test Face ID này. Ví dụ như mình chọn là test cam trước chẳng hạn nhé. Đấy, rồi ngay lập tức nó sẽ mở cam trước của các bạn nhé. Đấy, ok chưa? Rồi, tiếp tục này, mình sẽ chọn lại này, mình sẽ test đèn flash này. Ok này, đấy, test đèn flash này, đấy các bạn nhìn chưa, nó đang nháy này. Đấy, đèn flash nó đang nháy là chứng tỏ là ok nhá. Ngoài ra còn rất nhiều những cái công cụ khác nữa. Đây, mình ví dụ như mình xem còn bao nhiêu phần trăm pin này. Đấy, rồi đây, cái pin của mình thì nó đang là tình trạng đây, đang được bảo trì. Đấy, thì nhiều bạn có thể là pin của mình nó đã xuống rồi, thì các bạn, nếu mà bạn nào mà pin của các bạn nó hiển thị như nào thì nó sẽ hiển thị như đó. Đây của mình nó đang hiển thị là bảo trì nhé. Đấy, rồi
Ngoài ra thì các bạn còn có thể test được rất nhiều những cái tính năng nữa của trên điện thoại iPhone. Đấy, nhiều lắm các bạn. Các bạn có thể áp dụng cái phím tắt này nhé. Rồi phím tắt tiếp theo mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn đó là cái phím tắt dịch màn hình. Dịch màn hình là như thế nào mà khi các bạn, ví dụ như mình, các bạn đang vào một cái trang hoặc là các bạn đọc một bài báo bằng tiếng Anh chẳng hạn, mà các bạn muốn dịch sang tiếng Việt thì các bạn cần phải vào một cái trang web riêng để dịch, đúng không các bạn? Thì điều đó khiến cho các bạn mất thêm một bước và mất rất nhiều thời gian. Thì sử dụng phím tắt dịch màn hình này, các bạn chỉ việc một chạm thì nó sẽ tự động dịch cho các bạn các cái ngôn ngữ mà các bạn mong muốn. Đây, ví dụ như các bạn có cái ngôn ngữ này, từ tiếng Anh sang tiếng Việt này, hoặc từ tiếng Việt sang tiếng Anh này, hoặc là các bạn tùy chọn một cái ngôn ngữ mới. Ở đây các bạn có thể tùy chọn. Để sử dụng được cái phím tắt này thì các bạn cần thêm cho mình một cài đặt ở trong mục cài đặt nữa. Các bạn vào cho mình mục cài đặt này. Đây, sau đó các bạn vào cho mình mục là trợ năng nhé. Ok, mục trợ năng thì các bạn chọn cho mình cái mục là cảm ứng. Thì trong cái phần là Acoustic này, cái tức là nút home ảo ấy, các bạn nếu mà các bạn tắt cái này đi thì các bạn phải bật lên cho mình nhé. Rồi, các bạn bật cái phần là nút home này lên. Đấy, tiếp theo này các bạn sẽ kéo xuống cho mình trong cái mục là ở đây này, chạm một lần này, chạm một lần thì các bạn sẽ kéo xuống cho mình cái phần là dịch màn hình nhé. Đây này, dịch màn hình, các bạn chọn vào, tích vào dịch màn hình. Rồi, đó, vậy là xong nhé. Bây giờ nhé, mình sẽ vào, ví dụ như mình vào một cái trang, mình đã đọc một bài báo chẳng hạn, bài báo này đang là tiếng Anh nhé. Thì để dịch màn hình ấy, thì các bạn sẽ vào, các bạn chỉ việc chạm vào cái nút home này, giống như mình hướng dẫn các bạn vào cái phần cảm ứng để các bạn chọn cái phần nút home ấy, chọn một lần để dịch màn hình nhé. Đây, mình cho nó sáng lên đã. Đấy, các bạn chọn một lần này, đó. Thì đây này, phần dịch màn hình này nó sẽ hiển thị cho các bạn là Anh Việt này, Việt Anh này, hoặc là tùy chọn. Thì mình muốn dịch sang tiếng Anh sang tiếng Việt, từ tiếng Anh sang tiếng Việt nhé, mình sẽ chọn vào. Đó, các bạn đợi nó dịch nhé. Đấy. Đây, nó đợi, các bạn nhìn cái vòng ở trên đầu này, nó trên vòng này bao giờ nó loát được là nó dịch xong nhá. Đó, đây. Thì đây chính là cái phần là dịch màn hình nhá. Thì để dịch, để mà cho nó hiển thị rõ hơn ý, thì các bạn sẽ chọn vào. Đấy, nó sẽ hiển thị lên cái phần hình ảnh dịch này. Đấy. Thì đấy, các bạn, đây chính là cái phần dịch sang tiếng Việt như thế này nhé. Đó. Và các bạn nếu mà không muốn nữa thì các bạn sẽ chọn là xong này. Đấy. Và các bạn tiếp tục dịch những cái trang khác hoặc là những cái bài báo khác nhé. Đấy, rất là hay. Rồi, các bạn có thể áp dụng cái phím tắt này nhé. Rồi, thì đó là top những cái phím tắt mà mình vừa mới giới thiệu đến cho các bạn. Hy vọng những phím tắt này sẽ có những cái trải nghiệm giúp cho các bạn những cái trải nghiệm tốt khi các bạn dùng điện thoại iPhone nhé. Và nếu thấy video của mình hay, hữu ích thì các bạn nhớ like và chia sẻ thật nhiều cho người thân và bạn bè biết đến video của mình nhé. Những bạn nào lần đầu cái kênh của mình, các bạn ủng hộ mình thêm bằng cách các bạn nhấn cho mình một nút đăng ký kênh và bấm hình quả chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mình ra hàng ngày nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video gần nhất của mình nhé.